Đây như cái vùng Bắc Cạn em này. Nó có đầy đủ các cái điều kiện để mình sản xuất chăn nuôi trồng trọt thực phẩm, hàng hóa chất lượng cao, chi phí thấp. Nhưng mình chưa tận dụng và đặc biệt là chưa tổ chức nhau làm được thôi. Chém gió về nông nghiệp cùng Đàm 4 tại kênh YouTube Nông nghiệp bền vững. Chào các bác nhé. Tình hình năm mới khai xuân nhập điền của các bác đến đâu rồi? Sau những ngày thịt mỡ dưa hành no say thì mình cùng nhau quay lại với nhau tí các bác nhỉ. Thì đầu năm cũng muốn làm cái gì đó câu view, câu like trông giả tí. Nhưng mà trước Tết rồi sau Tết em đi một vòng thực tế thì thấy nó thực tế quá các bác. Năm 2023 thì kinh tế khó khăn thì mọi người đều thấy cả dịch, bệnh, sức khỏe thì cũng làm thay đổi cái suy nghĩ của nhiều người. Nhiều bác cũng quay quả về quê để làm cái này cái kia, bất động sản thì đứng im nên nhiều anh cũng gom góp mở ra kinh doanh buôn bán các kiểu. Trước Tết thì em có dạo một vòng từ thành phố rồi lên miền núi, xong về nhà ăn Tết thì thấy một điều là ở đâu cũng thấy nhiều bác về quê. Hoặc là nhiều anh em ở quê mở cái này cái kia, đầu tư kinh doanh này nọ. Điều này tốt thôi. Trước thì cũng mong chúc cho các bác anh em mình thành công. Còn ở góc nhìn của em, và khi ngồi lại nói chuyện với mọi người thì cũng có nhiều cái lăn tăn về cái hướng đi đó. Đầu tiên và nhiều nhất là những cái mô hình kinh doanh buôn bán nhỏ lẻ mà các anh em ở thành phố về quê làm. Các cái thành phố tại các cái tỉnh lẻ là mình mở rất nhiều quán cà phê, quán ăn, nhà hàng, rồi tiệm này tiệm nọ. Tết về thì cũng thấy đông, cũng có khách, nhưng nhìn đi nhìn lại thì cũng toàn anh em bạn bè về quê ăn Tết tới ủng hộ. Sau Tết cái thì mấy hôm nay lại vắng vì cơ bản cũng chỉ toàn người la người xã. Thứ nhất là tiết kiệm, thứ hai cũng chẳng có thời gian. Sáng mở sương là đã ra đồng, lên nương cả rồi. Chưa kể là trước khi mình về mở thì gần như nơi nào cũng có quán xa sẵn. 1-2-3 quán thì đủ, mở thêm cái nữa là thừa vì lượng khách trong phạm vi địa phương đó cũng chỉ thế thôi. Còn làm lớn, làm to theo trend thì phải đầu tư tương ứng, trong khi cái độ lớn của thị trường, miếng bánh người dùng thì nó quá nhỏ. Cái thứ hai là cái trend về khu du lịch, khu sinh thái, nghỉ dưỡng, homestay, farmstay các kiểu. Và cái này thì nó thường đi kèm với cái bài bất động sản. Trước đó cứ view đồng, view hồ, sông suối hóc bò tó, cào múc, banh chành ra, tiền đổ vào không ít nhưng vấn đề. Cũng như cái vụ quan sát thôi, chúng ta cứ hình dung nhu cầu của bản thân mình, gia đình mình mà ra. Mình đi du lịch, nghỉ dưỡng, mình sẽ muốn đi những đâu? Mấy gia đình có nhu cầu chui vào hốc hẻm mà nằm đó 2 đến 3 ngày, hay là mình sẽ chọn những cái nơi có nhiều cái ăn chơi, dịch vụ hết cái này đến cái kia ở gần nhau. Mình đi mình xét một tour, ngày 1 mình ăn chơi chỗ này, ngày 2, 3 ăn chơi chỗ kia. Còn các bác làm homestay, farmstay nhiều khi em thấy mình cứ bị ngược phải là cái farm trước, tức là từ cái nền sản xuất, trải nghiệm trên đó rồi mới đến cái stay. Em cũng đi lang thang vào các cái farmstay, homestay này homestay kia, nhưng mà ngoài những cái kiểu như là vài cái bungalow, vài cái nhà lèo, ngủ nghỉ qua đêm thì còn lại phần sản xuất, phần trải nghiệm mình không có cái gì hết. Mà cái đối tượng khách hàng của cái nhánh này đó là người ta hướng đến trải nghiệm cái văn hóa, cái bản địa, cái sản xuất, cái sản phẩm địa phương, chứ không phải là cái nhu cầu là check-in đổi chỗ ngủ. Cái hướng thứ ba là cũng thấy anh em làm sản xuất trang trại này nọ, nhiều nhất là trại gà lấy trứng, vịt lấy thịt, dê, heo rồi độc lạ nhím, rúi thỏ và theo kiểu công nghiệp. Mua cám cho ăn rồi tính sau mỗi ngày mỗi lứa trừ đi là có lãi bao nhiêu. Và em thấy là mình làm cũng chẳng nhỏ đâu. Cả trăm, cả ngàn, thậm chí có anh em, cả bạn đầu tư chuồng trại cả tỷ là đã hoành tráng lắm so với cái khả năng của dân làng rồi. Nhưng mà hệ công nghiệp thì nhiều đó chưa sinh như gì so với các doanh nghiệp chăn nuôi công nghiệp đâu. Rồi bây giờ thì giá cám thức ăn đầu vào nó tăng không phanh, rủi ro dịch bệnh hàng ngày, trong khi giá thịt, giá trứng đầu ra thì nó giảm hàng ngày. Sáng cà phê với nhau chỉ thấy bàn xem cái sổ đỏ của mình cầm cự được đến tháng mấy. Mình to thì không tới để đấu lại với cái hệ quy mô, hệ công nghiệp. Nhà xưởng, nhà máy rồi là liên kết chỗ này nọ, còn mình nhỏ thì lại không cao. Thế nên là cuối cùng đến khi gồng không nổi nữa thì lại dỡ chuồng nhặt trại. Mà cái này đâu phải là bây giờ mới xảy ra, miền Bắc rồi là các khu vực quanh phố Hà Nội 5 rồi đã dỡ khá là nhiều, cũng người quen cả. Và cái này thì mình cũng đã phân tích với nhau ở các nội dung trước chán rồi. Đó thì lượn một vòng thì thấy tình hình nó như vậy và chia sẻ lên đây thì nhiều bác khéo lại bảo là tiêu cực không tinh thần, làm cái này cái kia không được thì biết làm cái gì. Nhưng mà quan điểm của em thì nhìn nông nghiệp, nông thôn mình nó vẫn sáng tạo ra những cái gì đó. Nó sáng cửa lắm chứ, và cá nhân bao nhiêu năm nay ăn nằm trong nông nghiệp cũng đủ cả. Nhưng mà em vẫn thấy nó có cửa để làm, và cũng như trong nhiều nội dung em đã chia sẻ, thì theo em vẫn chỉ có tổ chức sản xuất và làm thương mại hay dịch vụ trên cái nền tảng sản xuất đó thì mới ổn thôi. Còn đối tượng thị trường hay mô hình thì cũng chẳng chạy đâu. Hoặc là nhỏ lẻ, chất lượng cao phục vụ nội địa, hoặc là khối lượng tiêu chuẩn đáp ứng xuất khẩu mà thôi. Và tất cả đều phải liên kết, hướng đến các cái thị trường lớn, đô thị lớn. Tận dụng cái lợi thế, cái ưu thế của địa phương để mà giảm chi phí đầu vào, tăng cái chất lượng lên mà chơi thôi. Đây như cái vùng Bắc Cạn em này. Nó có đầy đủ các cái điều kiện để mình sản xuất chăn nuôi trồng trọt thực phẩm, hàng hóa chất lượng cao, chi phí thấp.
nhưng mình chưa tận dụng và đặc biệt là chưa tổ chức nhau làm được thôi. Sắp tới thì có khi em cũng sẽ không có nhiều thời gian để chém gió cùng anh em, vì em đang triển khai cho bà con ở đây một số cái theo cái định hướng là liên kết đồng bộ. Bà con cùng làm đồng lòng thì em sẽ bung, còn mạnh ai nấy chạy thì em sẽ toang, và chúng ta đều toang, đều đi đẹp mãi thôi. Còn nếu các bác các anh em quan tâm thì mình cùng nhau bình luận, chia sẻ để cho nó rôm rả. Mình cùng nhau làm biết đâu có thể hợp tác được, nhiều vấn đề lắm. Còn cuối cùng thì đầu xuân năm mới. Xin chúc các bác và gia đình một năm mới bình an, hạnh phúc và thành công.